Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta lại gặp nhau qua màn ảnh nhỏ và cùng làm món kho chay với nguyên liệu tàu hũ ki hay các loại tàu hũ khác rất quen thuộc nha. Cách kho đơn giản này sẽ biến nguyên liệu tàu hũ thành món kho hấp dẫn, kích thích vị giác và vô cùng bắt cơm, có thể sử dụng như món chính của bữa cơm gia đình. Lâu lâu đổi món lạ miệng như vậy, cảm giác ngon hơn thịt cá luôn đó các bạn. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Mời các bạn tham khảo qua phần nguyên liệu đơn giản trước khi thực hiện. Các bạn cũng có thể tham khảo nguyên liệu mình có để dưới phần mô tả của video này nha. Như thói quen thì mình sẽ sơ chế các nguyên liệu trước ha các bạn. Hành tím này thì các bạn băm nhỏ ra ha. Có thể sử dụng hành bơ rô nha. Hành lá thì mình xắt nhỏ ra để chút nữa mình rắc vào món ăn cho thơm ha. Các bạn có thể sử dụng thêm một ít ớt nếu mà thích vị cay. Mình thì sử dụng ớt khô khoảng 4 đến 5 trái như vậy nè. Hôm nay thì mình sử dụng tàu hũ ki tươi để kho. Loại này được làm từ ván đậu nành với một ít gia vị ở trong đây rồi nha. Mình cắt đậu ra từng khoanh nè, độ dày thì khoảng 1 cm như thế này là được. Nếu sống ở nước ngoài thì các bạn có thể tìm mua trong các chợ châu Á sẽ có. Còn ở Việt Nam thì mình nghĩ là dễ tìm hơn nha các bạn. Nếu không có đậu giống như mình, các bạn có thể thay thế bằng tàu hũ ki khô, ngâm nở, đậu hũ trắng hoặc là đậu hũ chiên, kho cũng ngon lắm các bạn. Trước khi kho, mình sẽ chiên sơ phần tàu hũ này nha, cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Khi dầu đã nóng thì mình cho tàu hũ vào chiên. Mình chiên cho tàu hũ nó săn mặt là được, không cần chiên quá kỹ nha các bạn. Bước chiên này sẽ giúp cho những miếng tàu hũ ki thơm ngon, tàu hũ săn mặt để lát nữa kho sẽ không bị vỡ nha các bạn. Chiên như vậy là được rồi nè. Và mình dùng lại chảo này luôn. Cho thêm một ít dầu. Kế đến là mình sẽ cho nửa muỗng canh hành tím băm vào. Phi lên cho thơm. Cho thêm một ít ớt nè. Ớt thì tùy thích nha các bạn. Nhưng có một ít vào thì nó kích thích vị giác lắm. Khi thấy hành nó săn và thơm là được. Không cần phi quá vàng nha các bạn. Mình tạm tắt bếp và mình pha sốt kho gồm có nè. 1 muỗng canh nước mắm. 1 muỗng cà phê bột nêm. Bạn nào ăn chay thì mình sử dụng nước mắm chay và bột nêm chay ha. 1 muỗng cà phê đường. Cho thêm một ít bột ngọt. Nếu không dùng bột ngọt thì các bạn không cần cho vào nha. Để tạo màu và độ sánh cho món kho thì mình cho vào nửa muỗng canh nước màu đường và nửa muỗng canh tương ớt. 1/3 muỗng cà phê tiêu. Thêm 100 ml nước, khoảng nửa chén đó các bạn. Khuấy đều hỗn hợp. Sau đó thì mình mở lửa trở lại cho hỗn hợp sôi lên. Và tiếp tục cho tàu hũ đã chiên vào. Lúc này các bạn giảm lửa nhỏ dưới mức trung bình. Và sau khoảng 1 phút thì các bạn trở mặt để miếng đậu hũ mình được thấm đều sốt kho nha. Sau đó thì mình hạ lửa nhỏ cho nước sôi riu riu thôi. Khi thấy nước sốt kho nó thấm đều vào miếng đậu hũ đó và nước kho nó cạn và nó hơi sánh lại như vậy là được rồi. Mình tắt bếp và rắc hành lá và một ít tiêu nữa cho thơm hết các bạn. Như vậy là mình đã hoàn thành xong món tàu hũ ki kho tiêu thật đơn giản phải không các bạn? Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Đậu hũ mềm, mùi thơm và béo đặc trưng của tàu hũ ki tươi lạ miệng và bắt cơm lắm luôn đó các bạn ơi. Vị rất là vừa ăn, vị cay nhẹ kích thích vị giác không thua gì những món thịt cá đâu nha. Mà ăn lại thanh đạm và ít dầu mỡ nữa. Nhà có dưa leo, cà chua hoặc là rau thơm á, các bạn dùng kèm sẽ ngon hơn nữa. Chúc các bạn làm thành công với món tàu hũ ki kho chay để đổi món cho bữa ăn gia đình nha. Nếu thích nhớ like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem và bấm nút đăng ký để xem nhiều món ăn mới trên kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.